mà giờ mình hồi cứu lại, mình nhớ lại hồi xưa thì rõ ràng mình khác biệt, nhưng mà mình không biết gọi là gì, vì cái khả năng mà tiếp cận thông tin lúc đó thì còn khá là kém. Đến tận khi mà gần cái khoảng thời gian vào đại học, tình cờ đọc thấy tờ báo mới có khái niệm về cái này, thì mới lên mạng tìm hiểu thêm, đọc thêm những cái thông tin của nước ngoài nữa, thì mới biết là thực sự là nhóm người này có tồn tại. Em không biết là lúc đó em không có biết là người đồng tính là như thế nào đâu. Em nghĩ là mình bị bệnh hay sao đó. Nói chung là em ghê, tự nhiên em cảm thấy em ghê bản thân em. Tự nhiên mình là một người con trai mà mình lại đi thích một người con trai. Mà ngay từ bé thì em đã rất là kiểu như là ẻo lả rồi, nhẹ nhàng như một người phụ nữ rồi, nhưng mà lại không có thích gần gũi các bạn phụ nữ nữa. Kiểu như là em bị sống một cái cuộc sống cô lập, em lại muốn gần một người con trai, lại mình muốn mình giống một người con gái, nhưng mà mình lại không thích gần các bạn nữ. Tại vì mình cảm giác là ủa tại sao mà cái bạn đó được mặc đầm mà mình không được, các bạn đó được tô son đi học, các bạn đó được để tóc dài mà mình không được. Mà lúc đó thì mình không có biết, chưa có đủ nhận thức là mình là người chuyển giới, hoặc là em chưa hoàn toàn em biết được là cái can thiệp về y khoa cũng như là về phẫu thuật để mà được chuyển đổi thành một người con gái. Không biết sao được gọi là cô Long á, lớn lên á, lúc 12 tuổi á, mình biết cái giới tính mình vậy rồi. Giờ mình cũng đi ra đi làm ăn buôn bán rồi như chị em bình thường vậy đó. Mà hồi đó anh khó lắm, gia đình khó. Mà đó mà cái giới tính mình không có được bộc lộ, giấu dữ lắm, đi chơi trốn. Em bị cắt tóc mà từ năm 16 tuổi cho tới 25 tuổi. Cứ tóc vừa ra là sởn đầu không. Anh quýnh, chị quýnh, em quýnh tùm lam lắm. Đánh mà giống như là mình ức chế, mình sống không được với bản thân mình. Gia đình mẹ thì biết mình giới tính vậy, mà giống như gia đình mình không có chấp nhận, cái mình mới bỏ đi. Thực sự bỏ đi dạng mà đi để kiếm lại bản thân mình á, thì mới gặp bạn bè chơi, gặp bè đủ rê vào á, nhưng mình không biết, ở đó không có biết mà bị kỳ thị vậy đâu. Bị ăn chơi sao mình không biết, tới chừng mình 29 tuổi, 29-30 tuổi mình phát hiện mình bị dương tính HIV. Thì nó càng kép vô cái ngoặc kép của mình á, là nó dồn cho mình cái này tới cái kia. Gia đình mình tại là không công nhận, và ruồng bỏ chỉ có mẹ thương thôi, mẹ thương, mẹ chăm sóc. Khi đó là tới bây giờ đó, và em mới đi ra đường em bộc lộ giới tính của em. Bây giờ gia đình hoài phải chấp nhận. Mấy ông anh lớn không có đánh nữa. Thế giờ này như là không có chấp nhận mình, cứ gặp mình ở đâu là chửi ở đó, gặp ở đâu chửi ở đó. Em nói với em là em có tham gia một công tác xã hội và có được tổ chức cho em và mẹ em đi. Thì lúc đấy là các bạn cũng giúp em. Em thấy là tổ chức em và mẹ em đi thì mẹ em cũng đi. Thế sau đấy thì đi đến nơi mà em mới biết. Đến nơi biết, gặp mọi người, biết xong thì khoảng 15 phút sau khi gặp mọi người mẹ em biết rồi. Mẹ em bảo là toàn đi những cái vớ vẩn. Xong lúc đấy sau hôm sau thì mọi người bắt đầu vào hội thảo chia sẻ, thì chẳng nghe đến đấy lại về. Để tính mẹ em thì cũng làm doanh nghiệp nên là cũng rất là coi trọng cái sĩ diện ấy. Nên là sau hôm sau mọi người bắt đầu chia sẻ thì đấy cũng là lần đầu tiên em được nghe mẹ em nói thật lòng. Mẹ em khóc,
với mẹ em khóc trước mặt mọi người. Mẹ em bảo là thực ra mẹ em biết là em đồng tính lâu rồi, nhưng mà mẹ em không nghĩ em là người chuyển giới, vì em chưa bao giờ em nói với mẹ em là em muốn thay đổi cơ thể của mình. Thế xong mẹ em bảo là thực ra bản thân của mẹ em đã ngầm chấp nhận từ khi đã phát hiện cái status đấy của em rồi, nhưng mẹ em không nói ra. Và mẹ em kiểu mặc nhiên và coi rằng đấy là cái tuổi dậy thì, gọi là mình đang có suy nghĩ lệch lạc. Rồi mẹ em nói là mẹ em rất là thương em, và mẹ em hiện tại là mẹ em lúc đấy là không muốn em công khai ra ngoài em là người đồng tính hay chuyển giới, vì sợ là cái ảnh hưởng đến cái công việc và cái cuộc sống sau này của em. Rồi muốn em là mẹ em chỉ nói là con là người chuyển giới, con là người đồng tính, mẹ vẫn chấp nhận con, thế nhưng mà xã hội hiện tại thì nó không chấp nhận con. Mẹ nói là sợ là bởi vì mẹ chấp nhận là con là người đồng tính, nhưng con nên thay đổi bên ngoài thì cái sự nghiệp của con nó sẽ khác. Để sợ em bị xã hội kỳ thị. Khi năm lớp 8 là bắt đầu thích một bạn nữ, nhưng mà lúc đó không có biết gì hết, nghĩ là chắc bạn đó dễ thương thì thích thôi, vì lúc đó là truyền thông internet cũng không có. Rồi cứ lên cấp 3 cũng thích một bạn học cùng lớp, rồi lên đại học cũng thích luôn. Nhưng mà song song lúc đó cũng có bạn trai nữa, mà không có cảm giác gì với người ta hết. Mà thì tới lúc đó người ta thích mình thì mình thích lại, nhưng mà không có một cái cảm xúc yêu đương gì hết. Thì tới lên năm nhất đại học có nói chuyện với một đứa bạn thân về cái cảm giác đó. Đó là không biết tại sao như vậy, tại sao mình lại thích con gái mà những cái người bạn trai thì mình không có thích giống như vậy được. Thì nó mới nói là hay là mày là lét. Thì lúc đó mọi người không có gọi là lét mà gọi là omoi. Thì sau đó em mới lên cái trang ICM Lyric để tìm hiểu, thì mới nghĩ là chắc là mình là lét, tại vì mình cũng thích con gái. Rồi sau đó là khoảng thời gian mà dằn vặt bản thân, tại vì lúc đó nghĩ omoi là cái gì đó xấu lắm, mình có lỗi với ba mẹ. Xong thì nói chuyện với các chị ở trên cái trang web đó, rồi dần dần mới hiểu được là cái chuyện đó là chuyện bình thường, và không có cái gì gọi là ghê gớm giống như người ta nói omoi là xấu rồi bóng gió này nọ cái kiểu. Rồi cứ như vậy mà tìm hiểu những bạn nữ và yêu. Xong dần dần á mới thấy là mình không phải giống như vậy, tại vì em muốn làm con trai luôn. Khi ra ngoài đường á, nếu như mà người ta kêu là chị thì rất là khó chịu, muốn người ta gọi mình là anh, và muốn man, muốn được công nhận là đàn ông. Thì lúc đó không có biết trend là cái gì cả. Xong em có một đứa bạn thân nó là trend led, thì nó mới nói là coi chừng là trend chứ không phải là led. Thì em cứ thấy em khác với mấy bạn trong lớp. Lúc đầu em cứ nghĩ em là gay, thì em mới chơi với mấy bạn trong lớp. Mà trong đó em có nhiều người như vậy, nhiều bạn như vậy đó. Em chơi họ thân em mới cảm thấy là không có giống, chỉ giống một phần thôi. Rồi xong em cứ mấy bạn nữ trong đó em cứ nhiều lúc mấy bạn mặc đồ thể dục em cũng muốn mặc đồ thể dục như mấy bạn, tại hồi đó trường của em là nam với nữ mặc đồ khác nhau. Em cũng muốn mặc váy như vậy. Rồi thậm chí mấy cái trò chơi đó bên em không thích chơi, em chỉ muốn chơi mấy cái trò chơi như mấy bạn nữ thôi. Em lúc đó em cũng không hiểu em là sao, em cứ sống mà nó lẫn lộn như vậy hoài, cho đến khi em bắt đầu em qua Úc được nửa năm. Em đặt chân lên Úc xong rồi em thì có cái lễ hội Mardi Gras đó chị, thì tổ chức hàng năm đó. Em bắt đầu em đi tìm hiểu từ từ rồi em mới biết. Nhưng mà trong cái thời gian 1 năm đậu ở bên Úc em vẫn còn lẫn lộn nhiều lắm, tại vì lúc đó em nghe LGBT em không biết là sao, tới hồi là em mới có người giải thích cho em là lesbian, gay, bisexual với transgender, em mới biết là khác nhau hoàn toàn. Thì em mới bắt đầu tìm hiểu, là em mới bắt đầu em thấy là em không phải là gay, em cũng không phải bisexual, mà em thuộc về trên transgender. Thì em mới tìm hiểu, rồi từ từ em đi em đặt lịch của bác sĩ tư vấn, rồi bác sĩ tư vấn mới cho em uống thuốc, rồi mới bắt đầu qua bên bác sĩ mà để uống thuốc hormone đó chị.
thì em vẫn theo cái tiến trình uống thuốc hormone của bác sĩ bên Úc cho đến bây giờ. Trước khi mà mình đi du học ấy thì nhà mình có làm một cái bữa cơm để gọi là chia tay họ hàng. Thì lúc đó sẽ là có rất nhiều người trong gia đình mình đến. Thì mình cố gắng tỏ ra như vậy là để cho mọi người cảm thấy là yên tâm. Mình muốn là mọi người sẽ không có suy nghĩ gì về cái chuyện là mình thể hiện cái phong cách của mình. Mình muốn chứng tỏ là với họ hàng lúc đấy là để cho mọi người không có, lúc đấy ba mẹ mình sẽ là những người ở lại mà mình sẽ không biết là mọi người có những cái lời dị nghị gì đến với ba mẹ mình, cho nên là bằng một cách nào đó mình muốn thể hiện ra như vậy là mình để bảo vệ cho ba mẹ mình không bị những cái lời dị nghị của họ hàng, nên là mình cố gắng mình làm như vậy. Thực ra thì mình cảm thấy là giống như người của mình nó bị bó chặt lại, bó cứng lại trong cái bộ quần áo đó và trên cái đôi giày cao gót đó. Nhưng mà mình rất là cố gắng để làm cái việc đấy. Nếu bây giờ bảo mình phải làm lại cái việc đấy thì đúng là cơn ác mộng của mình. Vào năm đó Cát Thi còn nhỏ lắm, chưa vô học lớp 1, nhưng mà không biết cái cảm xúc lúc đó con người mình nó rất là lạ. Mình chưa nghĩ mình là người lúc đó mình không nghĩ mình là đàn ông hay đàn bà, mình không nghĩ. Thật sự dù mình mang bộ sinh dục của nam nhưng mình chưa định hình mình là nam hay nữ. Tại vì trong cảm xúc của mình lúc nào cũng thấy cảm giác yếu đuối, nó mơ mộng lắm. 5-6 tuổi á, nó con nít mà theo kiểu con nít mà con gái á. Mình thích được bán đồ hàng, mình thích được gọi là cái kiểu mà bẻ hoa bắt bướm vậy đó. Thích đi chơi nhảy dây, còn đá banh không liên quan tới. Dạng mà đá banh, đá cầu, đua xe, rồi chiếc xe đạp, rồi hay là mua ba mẹ mà mua đồ, mua xe, mấy chiếc xe hơi nhỏ hoặc là mấy chiếc đồ chơi mà của nam siêu nhân này cái nọ là mình không liên quan tới, không thích. Nói với mẹ không thích. Cái ba mẹ cũng nghĩ là một đứa con nít thôi, nó không có cái gì mà gọi là quá để cho người ta tập trung vô nhiều. Cái là sở thích con nít, có thể lớn lên nó sẽ thay đổi. Những người lớn là nghĩ như vậy. Thì lúc đó đặc biệt Cát Thi còn nhớ là đặc biệt thời 6 tuổi của Cát Thi là Cát Thi đi vệ sinh không bao giờ đái đứng. Đi vệ sinh mà đứng á, là Cát Thi không đi được. Ngồi á thì mình mới chịu. Mình giống như mấy chị của mình. Ví dụ mình kể cái chuyện nó hơi bị thô nha, ngồi cởi quần xuống thì mình mới đi được. Còn gặp mình đứng như đàn ông mà xỉa ra là không có được, không hề làm được. Cái ba mẹ mới tức. Ba mẹ nói, ba mẹ hỏi cái thấy ngồi là quýnh một cái, quýnh đó. Thì trong lúc mà mình ngồi mình đang đi vệ sinh được nửa chừng rồi, đang lúc mà vô cái cơn bê rồi, ông quýnh cái giật ngược lại, kéo quần lên. Bà nói đứng cho tao, không được, phải ngồi đái tiếp. Một quýnh tiếp cũng ngồi tiếp Cái đó là cái bẩm sinh của một người chuyển giới từ lúc bé. Là lúc em kết thúc thích cái bạn đấy, sau đợt đau khổ đấy kết thúc thích bạn đấy, là em nghĩ là em nên sống giống với xã hội họ muốn. Thế là em sống như thế đến năm lớp 11 là em lại thích một bạn khác. Thế là lúc đấy mình cảm thấy là vì sao mình yêu một người mình không được nói, vì sao mình không được thể hiện bản thân mình với xã hội, vì sao mọi người được sống với cái điều mà mọi người mong muốn, còn mình thì lại phải giấu. Thì đến lúc đấy thì em bắt đầu thể hiện mình nhiều hơn, có những đặc tính con trai thì bắt đầu cả nhà bắt đầu kéo em xuống, kéo em về với cái giới tính mà gia đình mong muốn. Thì hồi đấy em có thể hiện rõ quá, thế là mẹ ngày nào về cũng chửi. Mẹ dùng những cái từ mà thậm tệ nhất trên đời để nói em, là thà thế này, thà ta bóp chết từ lâu rồi tại sao không sống giống với xã hội muốn, rồi mày làm thế này để cả nhà mày phải gọi là nhục nhã với xã hội dùng những từ mà chửi kinh khủng nhất trên đời mà em từng nghe thấy cái thời điểm đấy. Thế là em có thể chịu đựng được trong 1-2 tháng, nhưng mà nó kéo dài rất lâu, ngày nào với em cũng bị chửi như thế và em cảm thấy bị tổn thương. Thế là em quyết định bỏ nhà đi. Và trước đấy em cũng dọa rồi, em bảo nếu còn chửi em lần nữa thì em sẽ bỏ nhà đi, theo đuổi em đi luôn. Đó. Thì hồi đấy em cũng bắt đầu
đi tìm việc làm rồi. Đấy, em đi làm từ năm lớp 8. Nhà em là có cửa hàng cà phê thì em làm bưng bê cho bác, có cửa hàng nhà hàng về nấu ăn thì em làm phục vụ bàn ấy. Thế là cứ cuối tuần em đi kiếm tiền thôi. Thì em cảm thấy là có thể là do mình quá phụ thuộc nên là mình mới phải lắng nghe những cái điều mà người khác áp đặt cho mình, nên em muốn độc lập. Thế thì khi mà em kiếm được tiền thì em tiết kiệm được một ít. Thế là khi mà mẹ nói thế thì em bỏ nhà đi. Thì trong khoảng thời gian bỏ nhà đi thì mẹ gọi điện tìm, gọi các bạn rồi mong em về. Thì mẹ cũng khóc, em cũng thương, nhưng mà gọi điện thế là xong rồi mẹ có bảo em là về thì về sống với cả những gì xã hội muốn. Đúng như thế, mẹ không thể chấp nhận được điều đấy, rồi vẫn cứ kiểu khuyên em quay về với cuộc sống của con gái ấy. Thì em chưa bao giờ em chia sẻ thẳng với mẹ cả. Thì lúc đấy em có nói là đây là con người thật của con và con cũng mong muốn là mẹ chấp nhận cái điều đấy, bởi vì con không thể sống theo điều xã hội muốn được. Vì con cảm thấy là đấy không phải là mình và con không hạnh phúc với mỗi ngày con thức dậy. Đấy thì em nói thế xong rồi mẹ tức, mẹ cũng tắt máy. Thế là vài ngày sau mẹ gọi và bảo về đi, bây giờ con muốn sống thế nào cũng được, miễn là con cảm thấy hạnh phúc. Thế là em về. Em thì cũng hơi đặc biệt một chút là em là chuyển giới đồng tính, tức là em là chuyển từ nữ sang nam và em có tình cảm với nam thôi. Tức là em nhập nhóm thiểu số, thậm chí có nhiều người trong giới không biết em là ai, không biết đến sự tồn tại của giới tính của những người như em. Tức là họ thắc mắc là vì sao em chuyển sang nam sang nữ, nữ sang nam mà lại vẫn thích nam. Và cũng thắc mắc là tại sao em không ở nguyên hình dạng con gái đi để yêu con trai như bình thường, cũng phải dễ dàng hơn sao. Thì đấy, bắt đầu em mới cảm giác cả xã hội mình không công nhận mình đã đành rồi, nhưng mà đến cả những người trong giới mình, nhiều người còn thấy mình giống như kiểu là một trò đùa. Đến cả những người trong giới còn không cảm thấy sự tồn tại của bản thân mình là một thứ gì đó rất là nực cười. Ra nói đến từ dễ dàng thì nó cũng chỉ là tương đối thôi. Mọi người sinh ra đúng thân xác của mình, nam là nam, nữ là nữ, thì nên là cái khái niệm dễ dàng của họ với cả của em là rất khác nhau. Với lại ra nó liên quan đến cá tính của em nữa. Em thì không chọn những điều gì dễ dàng, em chỉ làm những điều gì đúng đắn thôi, đúng với trái tim của mình. Đầu tiên là em cam với cả bạn crush bạn. Xong cũng thấy nhẹ nhõm. Đấy, nói bạn đó thôi, chỉ nói bạn đó thôi, xong tiếp tục thay đổi bạn đó, tiếp tục tán thêm 6 tháng nữa, không đổ, nản quá, xong mới đi nói cho người thứ hai, xong người thứ ba, người thứ tư. Tức là từ người thứ nhất đến người thứ hai nó cách nhau là 6 tháng. Một khi nó ngồi cho người thứ hai rồi thì em nói cho 100 người. Giờ, kiểu nỗi sợ mình được giải phóng rồi, mình không sợ gì nữa. Nói ra rồi mình thấy thái độ mọi người cũng không quá gay gắt, và thậm chí họ hiểu mình hơn thì họ càng thương mình hơn. Nên là thôi mình như thế nào thì mình cứ phơi ra như vậy thôi, không có gì xấu xa cả.